chú ý hiệu lệnh của anh Tùng nhá. Khi anh Tùng chưa hô thì chúng ta chưa khởi động chiến cơ. Bắt đầu khởi động. Khởi động nhanh tay lên. Khởi động đi. Lấy đà cho chiến cơ đi. Chiến cơ đã có năng lượng chưa? Một hai ba bắt đầu lên này.